Tim thai Bestman BF515. Máy nghe tim thai BF515 sử dụng pin khô 6V. Khi hết pin chúng ta phải thay pin. Chúng ta tháo các cái ốc này ra để thay pin. Máy sử dụng loa ngoài hoặc có thể dùng tai nghe. Chúng ta cắm tai nghe vào đây. Khi sử dụng chúng ta bật nguồn. Đây là nút bật nguồn. Nút này đồng thời cũng bật được đèn khi chúng ta giữ nhẹ khoảng 2 giây. Tắt đèn. Đây là nút tăng âm. Còn đây là nút giảm âm. Đây là nút menu. Chọn số 2 để hiển thị nhịp tim trung bình của 9 nhịp. Chọn số 1 để hiển thị nhịp tim tức thời, tức là nhịp tim hiện tại đang đo được. Nút này đồng thời cũng bật hoặc tắt chuông cảnh báo. Chuông cảnh báo sẽ kêu khi nhịp tim bất thường. Nút này sẽ giữ nhịp tim đang đo được. Giữ nhịp tim đang đo được. Bấm nút này để hủy. Khi sử dụng chúng ta bôi gel lên bụng và dùng đầu giò di chuyển nhẹ nhàng trên bụng để tìm vị trí của tim thai nhi. Vị trí của tim thai nhi thay đổi theo độ tuổi, theo tuần tuổi của thai nhi. Đây là vị trí của tim thai nhi tham khảo. 18 đến 24 tuần, thai nhi được 24 đến 32 tuần, 32 đến 40 tuần. Máy nghe tim thai sẽ tự động tắt nguồn khi không sử dụng hoặc chúng ta bấm vào nút tắt nguồn.